safe journey. Thank you. 做到长顺短横。背包侧兜内的水杯、雨伞等。6号车厢的旅客，请您听从工作人员引导，顺序到。车辆内的不能检票，请等候。检票成功，请推进。停留多好的快速。它跟洗脑的洗不半天。Xin chào mọi người, lại là tụi mình On Thomas đây. Hiện tại thì tụi mình vừa mới tới được thị trấn Kim Kê của của huyện La Bình. Đang rất là mong chờ và háo hức để có thể khám phá những cảnh đẹp mùa xuân của La Bình này. Mọi người cùng chờ đón nhé. Sau khi check-in khách sạn và cất hành lý xong thì tụi mình di chuyển tới địa điểm đầu tiên luôn. Đó chính là Kim Kê Phong Trùng. Đây cũng chính là cánh đồng cải mà tụi mình vừa chỉ cho mọi người thấy từ trên sân thượng khách sạn á. Cổng vào của cánh đồng cải này thì chỉ cách khách sạn của tụi mình có 10 phút đi bộ mà thôi. Giá vé vào cửa của Kim Kê Phong Trùng thì là 30 tệ. Tụi mình đi xe điện tham quan thì thêm 30 tệ nữa. Và không giới hạn số lượt lên và xuống trong cánh đồng nha. Và xe thì sẽ dừng tại các điểm cố định để cho mọi người xuống ngắm cảnh. Tụi mình ban đầu không biết nên dừng ở đâu cả. Thấy có chỗ này cũng đẹp đẹp với cả có đường xuống gần cánh đồng cải nữa. Thế nên là xuống luôn. Tụi mình khuyến khích mọi người nên đi xe điện vì cánh đồng hoa cải dầu này cực kỳ rộng luôn. Nếu đi bộ thì sẽ rất là mệt. La Bình thì là một huyện nằm ở phía đông của thành phố Côn Minh. Để đến được đây thì tụi mình đã bắt xe khách từ bến xe Đông Côn Minh, từ bến xe Bắc La Bình. Giá là 48 tệ, cứ khoảng 30 phút sẽ có một chuyến và đi mất gần 3 tiếng đồng hồ. Sau đó tụi mình lại mất thêm 30 tệ tiền taxi từ bến xe để tới được thôn Kim Kê nữa. Cứ mỗi mùa xuân tới thì cả La Bình lại được nhuộm vàng bởi sắc hoa cải dầu, trải dài hơn 800.000 mẫu Anh, tức là tương đương với hơn 3.000 km vuông. 3.000 km vuông nha. Ngay từ lúc ngồi trên xe taxi để tới thôn Kim Kê thì tụi mình đã phải há hốc mồm vì ngoài cửa sổ là một màu vàng bạt ngàn suốt cả chặng đường. Sao mà lại có thể rộng đến thế cơ chứ? Kim Kê Phong Trùng thì là một trong những địa điểm ngắm hoa cải dầu rất nổi tiếng của La Bình, nhưng cũng chỉ là một phần rất nhỏ trong cả biển hoa vàng ở đây thôi. Có một điều khá lạ, đó là trước khi đi tụi mình có tìm hiểu thì thường hoa cải dầu ở La Bình sẽ bắt đầu nở từ đầu tháng 2 và rộ nhất, đẹp nhất là từ giữa tháng 2 cho tới đầu tháng 3. Nhưng mà năm nay tới tận cuối tháng 2 rồi mà những cánh đồng cải vẫn xanh rì. Trộm vía lúc tụi mình tới cũng là giữa tháng 3 rồi, nhưng lúc này mới là lúc hoa nở rộ nhất. Năm nay mùa xuân đến muộn hơn hẳn so với mọi năm thật. Tụi mình cứ lăn lê bò toài khắp từ cánh đồng này tới cánh đồng khác từ sáng cho tới chiều mà không thấy chán. Cứ thấy chỗ nào có đường đi vào là lại chui vô. Trời hôm đó thì trong xanh, lại rất hợp với màu hoa cải vàng. Mỗi tội là nắng vỡ cả đầu. Nhưng may là giữa đồi núi nhiều gió nên là cũng không quá nóng. Xe điện tham quan ở trong này là loại xe này nha. Cứ thấy xe nào trống chỗ là show cho họ xem vé rồi ngồi lên thôi. Hoa cải dầu ở đây rất cao và dày hoa nha. Như tụi mình thấy thì trung bình là sẽ phải cao ngang ngực, nhiều chỗ còn cao quá cả đầu người cơ. Hoa dày nên là ong bay về lấy mật rất nhiều. Ong dày tới nỗi nghe rõ cả tiếng vo ve vỗ cánh của chúng nó nữa. Mọi người có biết điểm đặc biệt nhất ở Kim Kê Phong Trùng là gì không? Hoa cải. Tất nhiên rồi. Nhưng có một thứ nữa khiến cho nơi này đặc biệt nổi tiếng. Đó chính là những ngọn núi nhấp nhô nằm rải rác khắp những cánh đồng cải vàng rộng tít tắp, tạo nên một sự tương phản về màu sắc và địa hình khá là độc đáo. Ai mà không thích đi bộ nhiều thì có thể ngồi tàu hỏa như kia nha. Mỗi lượt là 50 tệ, tàu sẽ đi xung quanh cả khu vực Kim Kê Phong Trùng này. Mọi người chỉ việc ngồi và ngắm cảnh mà thôi. Mấy chiếc tàu hỏa này thì không phải gu tụi mình lắm, nên là tụi mình không đi. Gu của tụi mình vẫn phải là quốc bộ lang thang rồi chui vào tận ruộng cải cơ. Mà chui vô ruộng cải là phải lựa lựa đi theo mép ruộng, không là ngã ngay. Xong vừa phải căn đi làm sao cho không đạp gãy hoa cải, vừa phải để ý né mấy chú ong nữa, không là sưng mặt như chơi á. Chui vào một hồi đi ra thấy quần áo dính toàn phấn hoa vàng, phủi mãi không đi mà cứ bệt vào. Hôm đó đi về mất nguyên cả buổi tối để vò cái quần trắng. À, mà tụi mình nhớ lúc ở trong ruộng còn có một mùi thum thùm cứ phảng phất nữa.
Nghĩ lại thì chắc là mùi phân chuồng người ta bón cho cây. Phải vậy thì hoa mới nở vàng ươm và dày như thế chứ. Tụi mình cứ quanh quẩn ở trong đồng cải tới tận chiều muộn. Gần tới lúc hoàng hôn thì tụi mình bắt xe điện để đi tới bến cuối cùng. Đó là một đài quan sát nằm trên một đỉnh đồi, nằm ở trung tâm của Kim Kê Phong Trùng. Mọi người thì thường leo lên đây để ngắm bình minh hoặc là hoàng hôn. Tụi mình leo tầm khoảng 30 phút mới lên được tới đỉnh, vì cũng đi từ từ, với cả vừa đi vừa ngắm cảnh nữa. Phải đứng từ trên đài quan sát nhìn xuống thì mới thấy rõ mênh mông là cải vàng, đôi chỗ xen kẽ màu xanh của rừng cây và núi đồi với màu nâu của đất, xa xa lại là những dãy núi ẩn mình trong sương mù nữa. Tranh thủy mặc là từ đây mà ra chứ đâu nữa. Giữa trùng điệp núi non và ruộng cải còn có cả những ngôi làng với mái ngói xám và tường trắng rất đặc trưng của La Bình. Sống giữa khung cảnh như vậy thì tự dưng cũng sẽ thấy yêu đời hơn thôi nhỉ. Từ trên cao nhìn xuống cái gì nó cũng bé xíu và dễ thương hơn hẳn. Mấy chiếc xe điện cũng trở nên bé tí hin, trông như xe đồ chơi ấy. Lúc ở dưới thì tụi mình cũng chưa cảm nhận rõ, nhưng mà đứng trên đài quan sát nhìn xuống mới thấy là mình nhỏ bé giữa cánh đồng cải rộng lớn như thế này. Có vẻ như tất cả mọi du khách đều đổ về đây để ngắm hoàng hôn hay sao á, nên là trên này đông đúc lắm. Có người còn đem theo cả bé cún của mình lên đây nữa. Nó còn được đội cả vòng hoa nữa đây này, dễ thương gì đâu á. Càng về chiều muộn, nắng lại càng vàng hơn. Tụi mình tìm được góc này có ghế ngồi nghỉ chân, ngồi nghỉ đây chút rồi chiều hoàng hôn xuống hẳn luôn. Những chiếc xe điện tham quan vẫn miệt mài chạy ở phía dưới. Sáu 6 giờ tối là xe điện ngừng hoạt động rồi, thế nên tụi mình cũng tranh thủ đi xuống để không bị lỡ xe. Cả cánh đồng bắt đầu phủ lên một lớp sương cuối ngày, khiến cho mọi thứ trở nên ảo diệu cực kỳ. Mà thôi, mặt trăng xuất hiện rồi đây này, giờ phải nhanh chóng lên xe để đi về thôi nào. Lúc ngồi xe ra tới cổng, tụi mình gặp ngay khoảnh khắc hoàng hôn đỏ rực, nên lại nán lại một chút nữa để ngắm. Lúc này thì đoàn tàu ngắm cảnh đã ngừng hoạt động rồi, thế nên mọi người được phép tự do đi lại trên đường ray. Tụi mình cũng men theo dọc đường ray hướng về phía những vệt đỏ trên nền trời. Trước mắt tụi mình là những cánh hoa cải vàng chi chít đung đưa trong gió, dưới ánh sáng ấm áp của hoàng hôn. Khung cảnh này thực sự bình yên và tĩnh lặng. Ai mà nỡ rời đi vào lúc này cơ chứ. Vậy là ngày đầu tiên của tụi mình đã quá trọn vẹn rồi. Có cả nắng vàng, hoa lại rực rỡ và cả hoàng hôn đẹp không thể nói nên lời nữa. Buổi tối hôm đó tụi mình quay trở về thôn Kim Kê và ăn ở một nhà hàng trên đường về. Cô chủ quán thì có giới thiệu cho tụi mình một số món nấu với rau cải trồng tại La Bình. Mà tụi mình đã gọi một đĩa rau cải xào thịt bò, một đĩa hoa cải xào trứng, một đĩa bò xào cần tỏi và một bát canh rau đậu phụ. Những món này thì ăn cùng với cơm cũng khá là ngon, nhưng mà cũng hơi dầu mỡ một chút nha. Tụi mình đã nghĩ là La Bình là một huyện nông thôn nên chắc chi phí ăn uống sẽ rẻ hơn các vùng khác một chút. Nhưng mà thực tế là cũng không rẻ như tụi mình nghĩ đâu nha. Trung bình một món cũng phải từ 30 cho đến 40 tệ trở lên á. Buổi sáng ngày thứ hai, tụi mình dậy sớm, ăn sáng luôn ở khách sạn bằng bát bún bò. Mà nói thực là không được ngon cho lắm. Hi hi. Tụi mình đã nói chuyện trước với chú chủ nhà là sẽ thuê xe nguyên một ngày hôm nay rồi.
Lúc đưa chìa khóa cho tụi mình, chú liên tục dặn là đi đứng phải cẩn thận. Chú đâu biết là ở Việt Nam ngày nào tụi mình chả đi xe máy. Tụi mình khởi động xe rồi hướng tới địa điểm đầu tiên của ngày hôm nay. Đó chính là thác nước Cửu Long. Thác nước Cửu Long thì nằm cách Kim Kê khoảng gần 20 km về phía đông bắc. Đường đi thì khá là vắng thôi, nhưng chủ yếu là xe tải, nên là cũng phải để ý một chút nha. Thác nước này được đánh giá là một trong 10 thác nước đẹp nhất tại Trung Quốc và giá vé vào cổng là 65 tệ. Tuy nhiên thì khi tới nơi tụi mình lại thấy cũng không quá ấn tượng với những dòng thác ở đây. Thế là tụi mình quyết định không đi vào trong mà chỉ đứng ngắm từ xa trên một cây cầu đá phía ngoài và bay flycam vào mà thôi. Nắng sớm bắt đầu rọi xuống, lấp lánh trong dòng nước xanh lam phía dưới. Và thứ mà tụi mình muốn tìm kiếm là đây. Khung cảnh cánh đồng cải vàng rộng lớn dần hiện ra ở phía trên đỉnh thác nước khi flycam của tụi mình bay dần lên cao. Thực sự là không có một từ ngữ nào có thể miêu tả được vẻ đẹp vô thực này. Tụi mình đi xe máy lên gần phía cánh đồng cải ở phía trên thác nước. Những cánh đồng cải ở đây uốn lượn, nhấp nhô theo những sườn núi, sườn đồi, tạo thành những hình dáng vô cùng bắt mắt. Những ruộng cải ở đây chưa bị quy hoạch du lịch nên yên bình và chẳng có lấy một bóng du khách nào cả. Cảm tưởng như tụi mình được làm bá chủ cả vùng này vậy. À mà quên mất, cũng có một số vị khách đã đến đây từ rất lâu rồi. Chính là mấy chú ong này nè. Rời khu vực thác Cửu Long, tụi mình lại tiếp tục đi đến điểm tiếp theo. Nhưng mà trên đường đi cũng có nhiều chỗ đẹp lắm luôn. Thế nên là tụi mình cứ phải dừng xe liên tục ạ. Tụi mình đi qua một thôn nhỏ bên đường, có cây hoa anh đào kép và cây hoa lê này mọc cạnh nhau luôn nè. Cây hoa anh đào kép bông nào bông nấy to đùng, màu xinh đúng kiểu hồng e ấp luôn. Còn phía sau là những cành hoa lê bé bé xinh xinh, trắng muốt. Đằng xa người ta còn đang đốt nương thì phải, khói nghi ngút cả cánh đồng cải vàng. Đoạn đường D này trông vậy mà đẹp thật luôn. Một bên là hoa cải vàng, còn phía cuối đường còn có một cây lê hoa chi chít nữa. Ban đầu tụi mình cũng thắc mắc là sao ở đây người ta trồng nhiều hoa cải dầu đến vậy. Xong tìm hiểu ra thì mới biết là sau này người ta sẽ thu hoạch hạt cải để ép lấy dầu. Ngoài ra hoa cải còn là nguồn cung mật ong dồi dào nữa. Thế nên trên đường đi tụi mình cũng thấy rất nhiều trang trại nuôi ong luôn. Từ thác Cửu Long tụi mình đi thêm 20 km nữa về phía tây và dừng xe ở một ruộng cải dầu nữa cũng khá nổi tiếng. Người ta gọi nơi này là ruộng cải xoắn ốc, Loa Ti Điền. Tranh thủ ghé vào một quán cóc ngay phía trên ruộng cải. Tụi mình thấy chị chủ quán ở đây bán mấy món ăn khá là lạ. Đây là món mì bào từ một thứ trông như thạch vậy, có loại màu trắng và màu vàng. Tụi mình cũng không rõ là làm từ nguyên liệu gì nữa luôn. Họ bào sợi rồi bỏ vào bát, thêm các loại gia vị và rau dưa chua. Không quên thêm dầu ớt nữa. Món này ăn sợi mì mềm như là thạch, nhưng lại có vị cay của ớt và vị mặn của những thứ rau dưa chua kia. Ăn thì cũng thấy khá là lạ miệng nha. Ngoài món mì lạ lạ này ra thì quán còn có bán cả xúc xích rán, khoai tây chiên và một món bánh nhìn như bánh dày chiên vậy á. Phía dưới kia chính là ruộng cải dầu hình xoắn ốc, cũng là một trong những biểu tượng nổi tiếng của mùa hoa cải dầu ở La Bình. Những cánh đồng cải ở đây được trồng theo hình bậc thang, uốn lượn theo các vòng tròn đồng tâm. Có vòng thì chỉ có 4 đến 5 tầng thôi, nhưng cũng có vòng lên tới 10 mấy tầng luôn. Hình dáng nhìn từ trên cao trông giống như những vòng xoáy trên những con ốc vít á. Thế nên mới có cái tên là Loa Ti, mà Loa Ti trong tiếng Hán có nghĩa là con ốc vít nha. Còn tụi mình khi mà nhìn thấy ruộng cải này lại liên tưởng ngay tới ruộng bậc thang của Việt Nam mình á. Ngay dưới đường cái có một lối mòn để đi xuống dưới gần với ruộng cải hơn. Tất nhiên là tụi mình không bỏ qua được rồi. Ngay khi vừa đi xuống, tụi mình đã thấy một điểm viewpoint rất chill. Gió thì lồng lộng, còn khung cảnh trước mắt thì lại quá đẹp. Hơi tiếc một chút là hôm nay mặc dù trời nắng nhưng vẫn có một lớp sương mù mỏng, thế nên mọi thứ nhìn cứ bị mờ mờ không rõ nét. Nhưng thôi, trời không âm u hay mưa là cũng đã may mắn lắm rồi.
Đi sâu xuống dưới hơn chút nữa, tụi mình bắt gặp mấy cây đào đang nở tưng bừng. Màu hồng của hoa đào lại càng thêm nổi bật khi đứng giữa màu vàng của hoa cải. Bắt gặp ngay một cây liễu đứng sừng sững giữa cánh đồng cải này. Tụi mình mon men vào gần dưới tán cây. Hoa cải ở đây cao, thế nên tụi mình cũng lọt thỏm giữa màu hoa vàng luôn á. Nhìn từ trên cao như thế này lại càng thấy rõ những đường nét của cánh đồng hoa cải này. Trông như những hoa văn trong một bức tranh trừu tượng ấy nhỉ. Chỗ này chỉ là một mỏm đá nhô ra, nhưng xung quanh hoa cải vẫn mọc tùm. Tụi mình ngồi ngắm bức tranh thiên nhiên trước mắt một hồi lâu. Những lúc thế này tự nhiên lại thấy sự tự do tự tại thực sự cũng không quá khó tìm. Ngôi làng dưới chân núi kia đúng nghĩa là nằm lọt thỏm giữa thiên nhiên núi rừng luôn á. Không biết những người sống dưới đó có cảm thấy giống với những gì tụi mình đang cảm nhận lúc này hay không. Còn tụi mình thì thấy ghen tị với họ lắm, vì có thể ngắm bức tranh này mỗi ngày, mỗi khi mùa xuân về. Lúc quay trở ra để đi về, tụi mình nhìn thấy một em bé còn bé xíu xiu mà đã được cả nhà đưa đến tận đây để ngắm hoa rồi. Trên tay còn phải cầm một bông hoa cải mới chịu nha. Đường trở về tụi mình không quá vội, cứ đi thong thả từ từ, cứ thấy có gì đẹp là lại ghé vào. Cây hoa mộc liên này tụi mình đã để ý từ lúc lên tới Loa Ti Điền rồi. Lúc vòng về thì không thể cưỡng lại được vẻ đẹp của nó nên lại vòng vào ngắm. Mà hoa mộc liên gì mà mọc trắng cả cây, không có lấy một chiếc lá. Chim từ đâu bay về hót líu lo, còn ong thì bay từng bầy xung quanh những chùm hoa trắng. Bóng của cây và hoa đổ trên bức tường trắng, thực sự quá đẹp. Khi gần về tới thôn Kim Kê, tụi mình lại vô tình nhìn thấy hai cây anh đào cổ thụ dáng lả lướt này. Hoa thì vẫn chưa nở hết đâu, nhưng chỉ cần thế thôi là cũng đủ khiến cho tụi mình lụy rồi. Tụi mình cứ đứng đó ngắm mãi mà không thấy chán. Mấy cành hoa của nó còn rủ xuống trước nền cỏ xanh và cải vàng phía sau nữa chứ. Còn đoạn này tụi mình không nhớ là tụi mình đã đi như thế nào lại lạc được vào ngôi nhà này. Trước nhà là một cây lê phải nói là già cỗi lắm rồi á. Những cành hoa già cỗi của nó vươn ra như tạo thành một bức tranh trên bức tường trắng của ngôi nhà. Còn không khí xung quanh thì rất là yên ắng và nhẹ nhàng, đúng chất của vùng thôn quê luôn. Vậy là tổng cả quãng đường tụi mình đã đi hôm nay là hơn 60 cây số. Nhưng chỗ nào cũng toàn thấy là hoa cải. Hoa cải trải dài mãi mà không thấy điểm dừng. Không biết đi xong chuyến này về tụi mình có bị sợ hoa cải không nữa. Nhưng mà giờ thì cứ kệ thôi. Tụi mình cứ dạo chơi giữa những cánh đồng cải bao la, chẳng có ai xung quanh cả. Sự tự do này là thứ mà tuổi trẻ tụi mình cứ tìm kiếm mãi không phải sao. Loanh quanh một hồi, tụi mình lại chạy xe vào một con đường nhựa dẫn vào cánh đồng cải phía ngoài Kim Kê Phong Trùng. Có hai cụ bà ngồi đan vòng hoa từ những bông hoa cải vàng bên vệ đường. Khoảnh khắc ấy nó thực sự đẹp, mà đẹp chạm tới sâu thẳm trái tim tụi mình luôn á.
Vòng hoa của hai cụ đan thì ngoài hoa cải còn điểm thêm vài bông hoa gì đó màu cam và có cả hoa hồng nữa. Nhìn đôi bàn tay của cụ hẳn bao vất vả, nhưng đàn hoa lại thoăn thoắt và rất đẹp. Tụi mình tiến tới mua ủng hộ mỗi cụ một chiếc vòng hoa, giá cũng chỉ có 5 tệ một chiếc mà thôi. Mà hai cụ nha, dù chỉ ngồi bán vòng hoa ở vệ đường thôi, nhưng cũng có cả mã QR để thanh toán luôn nha. Đó cũng là một điểm tiện lợi mà tụi mình rất thích khi đi du lịch ở Trung Quốc. Kết thúc 2 ngày rong ruổi khắp những cánh đồng hoa cải ở La Bình, mùa xuân năm nay của tụi mình khởi đầu tuyệt vời như vậy á, ngập tràn trong sắc vàng của nắng, của ngàn dặm hoa cải dầu và muôn vàn những khung hình đẹp đến nao lòng. Tạm biệt La Bình và tạm biệt mọi người. Hẹn mọi người trong những chặng tiếp theo của hành trình mùa xuân của tụi mình nhé. Và đừng quên nhấn like và subscribe kênh YouTube của tụi mình nha.